Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bước Ngoặt Channel của chúng mình. Trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ đưa các bạn đi dạo dưới lòng sông của Chicago và ngắm thành phố Chicago từ dưới lòng sông theo một cái tour trên thuyền nhé. Nhưng trước khi bắt đầu chương trình thì các bạn nhớ đừng quên nhấn nút subscribe kênh Bước Ngoặt Channel và cũng như để lại những lời nhắn nếu như mà các bạn chưa rõ thông tin hay có những cái thông tin mới bổ sung cho clip này. Và bây giờ thì mình chuẩn bị đi rẽ vào cái con đường. Đầu tiên là cần phải gửi xe đã. Và trên màn hình lát các bạn cũng sẽ thấy luôn cái chi phí gửi xe khá là đắt đỏ. Lợi thế của cái chuyến đi tham quan này là khi các bạn mua vé thì các bạn sẽ được gửi xe giữa trung tâm thủ đô Chicago với giá khá là ưu đãi. Cụ thể là 12 đô cho 12 giờ. Còn nếu như các bạn không đi tour mà các bạn gửi theo giá vé thông thường thì khá là mắc. 20 phút đầu tiên là 10 đô. Còn các giờ tiếp theo thì sẽ khá là cao. Và lát nữa thì trên màn hình sẽ xuất hiện cái biểu giá để các bạn có thể tham khảo. Và các bạn thấy rằng đỗ xe ở thành phố Chicago khá là đắt đỏ. Lên trên điện thoại nữa. Turn right, then. Your destination will be on the left. Ok. Nó cũng như là Winnipeg, ấn nút thì nó khởi ra cái vé, xong sau mình phải trả tiền. Trả lúc ra. Chứ không phải như là đi Quebec phải trả cho 2 ngày. Dán cái sticker lên. Mình đây bao lâu? Hả? Mình đây bao lâu? Khi nào mình muốn về thì về. Mình có được 12 tiếng rồi. Thế hôm nay 12 tiếng. Đỗ xe đây được 12 tiếng, 12 đô. Hôm nay mình tranh thủ mình đỗ đi. Đỗ bù cho nó đỡ phí. Thành ra cái giá tiền kia cũng đáng gì. Giá kia đáng. Nói chung là đáng, không những là đáng đi mà đáng. Xe Explorer kìa. Đây là hai vạch, cái sao nó mờ vạch. Xe Explorer. Bây giờ thì mình vừa ở bãi đỗ xe ra và tới cái chỗ trụ sở của công ty bán vé. Thế để mua vé đi thì các bạn phải đặt chỗ trước này. Đặt chỗ trước ít nhất là 1 ngày, nếu không thì vào những mùa cao điểm sẽ không có chỗ, hết chỗ. Như mình mua hơi muộn cho nên là cái chỗ dự kiến là đi 45 phút họ hết mất vé rồi. Bây giờ phải mua cái chỗ mà đi 90 phút. Hột lên chỗ, hột lên cho chip advisor để hột book vé à? Bố mang vé đúng không? Bố mang vé thì xem không? Mang vé đây mình mang vé chip thẻ chứ. 12 đô 1 giờ chứ, 12 đô 2 giờ chứ. Các bạn nhớ mang theo cái vé gửi xe ở chỗ gửi để vào văn phòng của họ. Họ sẽ dán cho mình một cái barcode. Sau đó thì mình ra để mình cà cái thẻ barcode đó thì mới được giá vé ưu đãi, giá vé gửi xe ưu đãi. Chứ lúc trước thì nếu không có cái barcode đấy thì vé gửi xe khá là mắc, khá là cao. Hồi đây con search làm sao ra cái chuyến này ở trên Trip Advisor. Trip Advisor là tìm Chicago Boat Tour. Xong rồi lên Trip Advisor. Xong rồi chọn cái nào mà được đánh giá cao nhất hay chọn cái theo thời điểm. Không, con tìm cái gọi là Architecture Tour thì nó sẽ đi khắp, xong nó nói về mấy cái tòa nhà. Ok. Nó có nhiều tour khác, nó có để đi ngoài sông ngoài kia. Nó có cả đi tour buổi sáng. Buổi sáng khi mặt trời mọc. Thế hả? Thì nó hơi sáng sớm. Ok. Tức là Boat Architecture. ok. Tức là 45 phút thì nó rẻ hơn và hết chỗ rồi, hết chỗ hôm nay rồi. Ok. Cảm ơn con nhé. Thì đó là một số những thông tin. Thì lát nữa mình sẽ đi ra đó kia kìa. Các bạn nhìn thấy xa xa sẽ thấy thuyền bắt đầu đi trên sông. Hơi lạnh đấy. Lạnh lắm. Khi con đặt cái chỗ ấy là còn lại cho chuyến hôm nay ấy, giờ này là chỉ có đủ chỗ cho 2 người lớn và 1 trẻ con nữa sau khi con đặt. Rồi hôm qua con add vào trong cái card của cái điện thoại con, sau con tìm trên điện thoại bố nó khoảng hết chỗ. Con bỏ phải cái card của con đi xem là mới có chỗ.
Thì đó là mình đặt càng sớm thì mình càng có chỗ, mình đặt ít, đặt muộn thì không có chỗ nữa. Thì các bạn có vé xong rồi thì các bạn đưa cái vé cho người ta đây, người ta sẽ dán cho các bạn một cái barcode để sau này ra lấy xe nhá. Còn dưới kia là cái thuyền để mọi người lên sông kìa. Đi ra đây nhá. Có barcode chưa con? Ok. Rồi cái barcode đây. Mẹ cầm hả? Ok. Gốm này xinh quá. Đây các bạn sẽ thấy là trong lúc chờ giờ lên tàu, vé của mình đi lúc 12 giờ 15. Ok. Thì trong lúc chờ giờ lên tàu mình sẽ ngắm xung quanh. Đây. Đó. Bây giờ lên nhá. Xem nào, xem scan cơ. Ôi, cái thuyền này, mấy cái thuyền luôn. Oh, okay, so wait. Oh, okay. You have to go back up and then all the way around down the stairs. Alright, okay, thank you. Ok, thank you. Nhầm bến cảng à? Đúng không? Không phải bến cảng của bên này mà bến cảng của bên kia hả? Hả? Bên này 45 phút à? Sang bên kia dài hơn. Bây giờ vòng đi lên trên đường này rồi đi qua cái tòa nhà này thì mới sang được. 200 phút nữa. 200 phút nữa đúng không? Cao quá. Đây ạ, 300. Đấy là penthouse. Dưới đây là theo bình thường thôi. Ở dưới hơn nó rẻ hơn. Ở trên thì nó penthouse này đắt hơn. Thế à? Nhưng trên penthouse ở trên đấy là nếu có lửa thì trên đấy sẽ chết đi. Vậy sông này chứ. Bây giờ thì mình đã lên thuyền rồi. Thời tiết bên ngoài hôm nay khá là mát, nhưng mọi người nhớ có thể là mang theo một cái áo khoác mỏng để trong trường hợp mà đi ra khỏi khu nắng thì sẽ bị lạnh đấy. Thì nhiệt độ bên ngoài tầm khoảng 28 độ thôi nhưng có gió sông khá lạnh, và có thể mang theo mũ hoặc là kem chống nắng để tránh bị nắng. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy này, đây là cái tòa nhà Trump mà vừa nãy mình quay ở cái góc độ khác rất lớn, và đây là các cái tòa nhà khác. Vì cái chuyến này đi là để cái ông hướng dẫn viên ông nói về kiến trúc của thành phố Chicago. Chicago là một thành phố lớn thứ 3 của Mỹ, phát triển từ lâu rồi, cho nên là có những cái tòa nhà rất là đẹp, lâu đời và đẹp, được thiết kế lâu rồi. Thì bây giờ tí nữa đi trên sông xem là như thế nào. Ở phía đằng kia thì các bạn cũng sẽ nhìn thấy các cái tàu thuyền khác. Còn phía đối diện các bạn nhìn thấy là những cái chuyến tàu mà đi 45 phút thôi của mình, cái chuyến của mình vì là hết vé, cho nên là bắt buộc phải chọn cái chuyến 90 phút, còn đi 45 phút thì mình thấy hợp lý hơn. Triệu của công ty bán cái tour du lịch như thế này là Wendella Boat Ride. Các bạn có thể search và tìm kiếm và book vé cho gia đình. Dòng sông này thì mỗi cái ngày Thánh Ngắp Project đây thì sẽ được đổ màu xuống, thì có một cái màu rất là đặc biệt. Or international style of architecture. He revolutionized architecture in the late 50s and the early 60s. Now he's built into much of any architectural ornamentation, but he was considered a genius for his time. Coming up shortly on the right-hand side, we're going to see a steel and glass box building right here. That's the AMA Plaza. This is Mies van der Rohe's last building. It's now the home of the Langham Hotel. Nothing fancy, beauty and simplicity. That was his motto. And again, during the late 50s and the 60s, that was considered revolutionary for architecture.
Tiếp theo đi qua đây. We call these two towers the corn cobs of the Midwest. This is Marina City over here. Marina City was designed in 1967 by an architect who believed no right angles in nature, no right angles in architecture, Bertram Goldberg. This was the first place you could actually live on the Chicago River. The building is still residential. The units are pie-shaped, built around a central elevator core that get bigger as you walk inside. A number of movies filmed over here in Marina City. Anybody see a 1980s movie starring Steve McQueen, The Hunter? A stuntman really did drive his car off of that parking garage into the river. Bob Newhart show was filmed here, as well as the Blues Brothers. Cái ngôi nhà rất là đặc biệt, hình như là một We cái have bắp ngô. We have 37 movable bridges on the Chicago River. They're called Bascule Trunnion Bridges. They open primarily in May and October to let sailboats in and out of the harbor. We have the second most movable bridges in the world, the most in the United States. Who has the most movable bridges in the world? Anybody? 1800s. This river was lined with manufacturing facilities, printing companies, grain warehouses. It's still a commercial river. People ask me, does this river freeze? Yes, it will freeze. Not often, but it does. And we run icebreakers down it to keep it open because it is a commercial river. Commercial river. One of the last remaining warehouses dates back to 1914. This is the Reed Murdoch Center done by Nimmons. Masonry construction, some terracotta ornamentation on this building. It was a warehouse for canned goods. Notice the building's clock tower. Well, in 1914, wristwatches were considered expensive for the average person, and a lot of people had to use the clock tower to see whether they were getting to work on time or not. No bridge house operators anymore. 10-person crew go from bridge to bridge on a tight schedule on Wednesdays and Saturdays. Ông ấy sẽ giới thiệu về các cái tòa nhà cũ, tòa nhà được xây từ lâu rồi. 300 North LaSalle was done in 2009 by Picard and Chilton. It is a platinum certified LEED building. LEED stands for Leadership in Energy and Environmental Design. Most of the materials used in this building have a highly recycled content. The city of Chicago, as well as the state of Illinois, are always amongst the leaders in LEED certified buildings. In the United States, the massive Chicago Merchandise Mart, completed in 1931 by Graham Anderson Probst and White. The building is Art Deco style. It has geometric designs on this building, massive 4.25 million square feet, 8 miles of corridor, 500 showrooms for wholesale furniture and apparel. The busts you see along the river here are Merchant Princes, Marshall Field, Montgomery Ward, and others. The building originally was warehousing operations for Marshall Field, the famous department store owner. Then in 1945, the Kennedy family bought the building for back taxes of $13 million. They resold it in 1998 for $575 million. Now, the Kennedy family was smart enough to keep this property over here, Wolf Point, 2 residential buildings as well as a commercial building put up here. Wolf Point is a very historic part of Chicago. It's where Chicago got its roots. Its first hotel, tavern, post office. How do we get our name Chicago? Well, when the Native Americans came through here, this was all marshland filled with onion plants. And in their native language, they said it smelled like chiquagua, or smelly onions. Well, our brilliant leaders at the tavern in the early 1800s said, we better hurry up, give this city a name. How about the anglicized name of Chiquagua? We are named for smelly onions. Brilliant. Aptly named River Point, done by Picard and Chilton in 2016.
They used low iron transparent glass on this building to mirror everything around it. The tenants have an incredible view down the river, beautiful convex shape, this remarkable building, River North. We are heading now on the north branch of the Chicago River. If I say this too many times, please forgive me. This is a beautiful day. All right, coming up on your left-hand side, these are the residences of River Bend. This beautiful apartment building was done in 2001 by James DeStefano. He matched the curve of the river. His design blends and matches. That's called contextualism. Very narrow building. The tenants have to give their car to a valet, and he takes it up to a garage. These people had incredible views. They paid a lot of money in 2001. They were not happy in 2013 when the Kennedy family put up that building. George and Hames in 2002. There's 70 townhomes here constructed to look like European row houses, each with their own patio, balcony, and rooftop terrace. When they built this in 2002, before they even put a shovel in the ground, the entire complex sold out for $1.2 million. They're worth at least double that, maybe more. They have what they call a promenade, the sidewalk in front of their townhomes. They open up a gate, let the public come in every morning, and then they close it at dusk. Khu dân cư này khá đẹp này. Các cái căn hộ chỗ này đẹp quá. Đó, có nhà có ban công rồi chỗ phơi nắng này. You're either drinking a lot of champagne over there, or you got a bubble machine, one of the two. Rất đẹp rồi. Đây, bên này đi trong một cái khu này rất là đẹp luôn. Đó. An industrial printing facility. It's been totally converted to hard lofts. Hard lofts have an open floor plan, exposed brick, hardwood floors, exposed brickwork and ductwork, and you can tell by the added balconies there that the building was converted, again, adaptive for use. Khu dân cư này cũng đẹp, có các cái balcony nhìn ra bờ sông. Now to our lakefront. It's very special. Why? We have 26 miles of free open lakefront. There is not one condo building on the shoreline. There is not one hotel. There is not one restaurant. Chicago has the most unique thing of any major city in the whole world on water. We have 26 miles in this city of lakefront that the public has access to the beaches, the parks, the playgrounds all year long. Why do we have this special thing? Mainly two reasons. The Burnham Plan of 1909 called for a free open lakefront here in Chicago. The second reason, Montgomery Ward. He was a champion for the people in this city, spent $500,000 fighting real estate developers who were very, very upset with him, thinking he was crazy. They said, Ward, are you out of your mind? Your block buildings have been converted. A lot of people want to live on the Chicago River. Once we pass under the bridge, you can take a look back and up. You'll get a good look at that 16-story sculpture. Progress lighting the world right up there on the top of that building. Now notice the horizontal feel to this building. We had a famous architect named Frank Lloyd Wright in the Midwest who believed architecture reflects the lay of the land. Well, if you've been in the Midwest long enough, we're pretty horizontal, therefore the horizontal lines to this building. He didn't work on it, but Wright influence architects did. When they renovated this building in 1992, they opened up all the walls. Believe it or not, they found 300 pairs of roller skates. Truly, the workers did roller skate from one end of the building to the other. We are turning around on a north branch. This is Goose Island, named for the Irish immigrants that used to live on this island.
We have a popular brewery here in this town, Goose Island Brewery. They get their name from Goose Island over there. They're not located there. Out in the distance, you see a sign called Kendall for 13 years, and I highly encourage a picture or two of the main branch of the Chicago River. Tòa nhà Trump ở đúng cái khu vực Now all the buildings you're going to see along the right-hand side, they're all built above railroad tracks. Cái này có thể nhìn được toàn cảnh của cái And as I mentioned, a wonderful shot of some of the most beautiful architecture in the world. And when we head back down the main branch, I'll talk about all these amazing buildings on the right-hand side. It's incredible, unusual building. Hướng đường này thì sẽ đi qua những đi xuống dưới gầm của những cái con cầu nối từ bờ bên này sang bờ bên kia, cũng như là những con cầu mà có thể dành cho người đi bộ nữa. Well, as I mentioned, all the buildings on the right-hand side are built over railroad tracks. The railroad owns something called air rights. The building owners have to pay the railroads a fee every single year just to have the building sit in the location it's in. Now, because of railroad tracks, they had some obstacles in building some of these buildings. On the west-hand side and southwest side of this building, they couldn't drill piers down into bedrock. So that entire west end of the building is actually cantilevered by 5 roof trusses up at the top. We'll be able to see one of them in a minute. There's 5 of them holding that end of the building to the other, attached to the main building. Now, 2 North Riverside, Art Deco style building, done in 1929. This was the first building that actually had a plaza where the tenants in the building at lunchtime could come out and have their lunch. Actually, the world's largest "You Are Here" sign. Look there and see a rectangular red, that is our boat right now, right on the Chicago River. Chicago. Office, we had all the catalog houses, Ward, Sears, Spiegel, all this merchandise leaving Chicago and going all over the country. It's now been converted. It's all commercial space. They had this is a major expressway that also runs right through the center of this building. Being developed. The tenants here, I'm sure, are very happy now that they've got more things in their neighborhood. Như là một cái đường sắt mà khi dần dùng thì cả một cái đường sắt kia nó sẽ được kéo lên trên phía cao như một cái dòng dọc đó. Có cái dây dòng dọc dây cáp ở hai bên. Đó, vừa nãy thì bây giờ thuyền đang quay trở về. Thì vừa rồi là vừa rồi là cái vừa rồi là cái hành trình để mà giới thiệu các tòa nhà hai bên sông, chủ yếu là các tòa nhà về commercial và resident, tức là nhà thương mại, các văn phòng cho thuê hoặc là nhà ở. Có những khu vực nhà ở khá là đẹp. Vị trí ở ven sông này rất đẹp luôn. Mùa đông mới có bị lạnh không nữa, nhưng mà cũng khá là thú vị. All the way up the top, radio, TV antenna. Those are removable. They don't count as advertising company responsible for Tony the Tiger, Maytag Repairman, Jolly Green Giant. Those vertical slats, mullions, they bring more light into that building. They have great views of the Chicago River and Lake Michigan. Shield your eyes. Look all the way up at the 83rd floor of this tall one.
The city was so worried in high winds that these buildings so skinny would vibrate. So they forced the Thuyền development. đã cập bến rồi. Thì đó là một trong những hoạt động để mà các bạn có thể tham khảo khi tới chơi ở Chicago. Các bạn nếu có biết thêm những gợi ý hoặc những cái địa điểm gì ở Chicago thì nhớ comment lại phía bên dưới để mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì tạm biệt và chào các bạn.